Dù khói bình ai cũng nguyện lòng hy sinh. Xin tri ân những người chiến sĩ quên đi niềm riêng, quên đi cả bản thân mình. Cuồn cháy trong lòng một dòng máu nắng, dòng máu lạc hồng. Tạ ơn những người gìn giữ nước non Đại Việt nghìn năm trước. Tạ ơn người cha già của chúng ta trên con đường cứu nước, để cho đất nước yên vui từ đó, để cho nó thắm màu mơ từ gió, để những tiếng cười vang khắp nơi từ ngày chiến thắng. Cùng tôi viết tiếp câu chuyện hòa bình, nhìn quê hương sáng tươi trong bình minh, nhìn ánh nắng chiếu rực rỡ quốc kỳ tung bay phất phới. Trong chiều sâu lặng thầm của lịch sử, có những nỗi đau, nỗi mất mát không thể gọi thành tên. Có những người mẹ tìm con đi trong nước mắt, rồi đứng trước ngõ chờ con trở về. Để đất nước hôm nay được bình yên, để bao trẻ thơ được nở nụ cười thật tươi. Đã có biết bao người đến ngã xuống hiểu tự sống tươi đẹp nhất của cuộc đời mình. Ngày 22 tháng 12 không chỉ là một cột mốc lịch sử, mà còn là một khoảnh khắc thiêng liêng để tất cả chúng ta phải tưởng nhớ đến những anh hùng liệt sĩ, những người đã bảo vệ nền độc lập của dân tộc. Nhân dịp kỷ niệm 81 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, đội Sao Vàng xin nguyện tri ân, nguyện tiếp tục truyền thống yêu nước mà ông cha ta đã để lại. Kính thưa ban giám khảo, kính thưa các chiến sĩ đội bạn, lời nói đầu tiên cho phép tôi xin được đội đại diện cho tiểu đoàn Sao Vàng xin được giới thiệu về các đội của mình. Chúng tôi tiểu đoàn Sao Vàng là những ngôi sao nhỏ bé với lòng dũng cảm, tinh thần đoàn kết và trái tim yêu thương. Đội hình của chúng tôi gồm có tôi, Sao Vàng Trúc Quân, đội trưởng. Và tôi Sao Vàng Văn Sơn, đội phó. Thông điệp mà chúng tôi muốn gửi đến đó là khi chúng ta tham gia sẽ hết sức, hết mình khám phá, trải nghiệm và học hỏi những điều mới mẻ. Phương châm mà chúng tôi muốn gửi đến đó là Sao Vàng mạnh mẽ, vui khỏe, sáng mai. Màn chào hỏi vừa rồi đã khép lại của đội Sao Vàng ạ. Xin cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn.